Vision is a full-service commercial law firm. We assist across all areas of law in Australia. I specialise in immigration law to Australia, and this particular presentation is going to be about a business visa to Australia. Bên chỗ Legal Vision ấy thì họ làm rất là nhiều cái, bên văn phòng luật của chúng tôi thì họ làm rất là nhiều các cái lĩnh vực luật khác nhau. Tôi thì chuyên về luật di trú của bên Úc, và hôm nay thì ta sẽ làm chủ yếu là về cái, ta sẽ nói trực tiếp về cái bên gọi là di trú trong cái mảng kinh doanh ạ. Thanks, Elise. So thanks everyone for attending. Rất là cảm ơn. Sorry. Rất là cảm ơn tất cả. Dạ. Yes, go ahead. So just to give you an understanding for Legal Vision and our immigration services, where, as I explained, we're we specialize in immigration law, but we offer honest and transparent assessment. We try to design a very effective and appropriate visa strategy for you. It's a very open and prompt communication with the client, and we offer fixed fees for our immigration work. And we aim to collaborate with all necessary stakeholders. So that's our promise or service promise to you. Legal Vision thì xin nói, tức là ta sẽ nói kỹ một chút về cái mà chúng tôi làm. Như tôi đã giới thiệu ấy, thì tôi là phụ trách về mảng di trú, tức là luật sư về mảng di trú. Thì ở bên Legal Vision họ có rất là nhiều các cái dịch vụ khác như tôi đã nói. Tuy nhiên là tất cả các dịch vụ của chúng tôi ấy, thì đều cung cấp những cái đánh giá mà trung thực cũng như là rõ ràng. Tất cả những cái hồ sơ, tất cả những cái chiến lược của chúng tôi ấy, thì là đều chính xác, đầy đủ và rất là hiệu quả. Đồng thời là khi mà chúng tôi giao tiếp với lại khách hàng thì chúng tôi giao tiếp một cách là cởi mở, cũng như là giao tiếp rất là rõ ràng, tức là nhằm thẳng đến khách hàng ấy, chính xác với khách hàng đó. Và cái phí của chúng tôi thì nó cố định, đồng thời là chúng tôi có kết hợp, phối hợp với tất cả các bên khác nhằm đạt đến một cái kết quả là tất cả các bên thì là đều có lợi về tất cả các mặt. So in Australia, we have immigration lawyers or migration lawyers, or migration agents that you may come across. At Legal Vision, we only have immigration lawyers. And migration lawyers, we are more experienced. We hold a law degree, and we have a more thorough understanding of immigration law. When we deal with the Australian Immigration Department, we use legislative authorities such as case law and the actual regulations to effectively present your case to the case officers. As a lawyer, we're protected, so our conversations with the client, any work we do with the client is protected by legal professional privilege. If you were to engage a migration agent, there would be no such protection. And also, as part of a full-service commercial law firm, we can assist in a range of different legal matters, such as setting up your businesses, employment law, things like that. Như ở bên Úc thì ở bên Australia thì chúng ta có biết là chúng ta có luật sư làm về di trú và chúng ta có những người đại diện làm về di trú. Thì ở bên chỗ văn phòng của chúng tôi á, Legal Vision, thì chúng tôi chỉ có luật sư di trú mà thôi, tức là như việc của tôi thì là luật sư về di trú. Và tất cả các riêng về cái mảng di trú thì luật sư di trú họ hiểu rất là rõ tất cả các cái bước của luật nói chung, cũng như là đặc biệt là đối với lại luật pháp hành chính của Úc, cũng như là riêng với chúng tôi thì là luật về di trú. Khi mà làm với lại các cái văn phòng di trú của Úc thì các luật sư về di trú thường sử dụng các cái hồ sơ, các cái vụ và việc về luật
mà đã từng xảy ra chẳng hạn, hoặc là người ta có làm việc với lại các cái nhà chức trách có liên quan tới luật của Úc, và tất cả những cái hồ sơ đó, tất cả những cái về nhân viên về hồ sơ hay về di trú đó thì họ hiểu rất là rõ cái quá trình. Đồng thời khi mà làm việc với lại luật sư thì giữa luật sư và khách hàng bao giờ thì cũng có những cái giao tiếp, và giao tiếp của luật sư và khách hàng thì là được đảm bảo bởi cái bộ phận nó gọi là cái bộ phận phụ trách về cái mảng luật sư, về cái mảng luật pháp của Úc. Và cái văn phòng luật này á, thì người ta đảm bảo tất cả những cái gì mà nó có thể xảy ra giữa trong những cái chuyện giao tiếp giữa luật sư với lại khách hàng đấy. Khách hàng luôn luôn được bảo vệ. Đồng thời luật sư thì người ta luôn hỗ trợ khách hàng trong tất cả các cái vấn đề khác về mặt luật sự, về mặt luật pháp, về mặt luật lệ, và đặc biệt là trong cái mối quan hệ giữa giữa luật về đầu tư hay là luật về luật về đầu tư, luật về về thương mại, hay là các cái luật pháp có liên quan tới lại tuyển dụng lao động chẳng hạn. So today we're going to discuss one particular business visa. There are a number of business visas, but this one that we will discuss is about how you can start, establish or bring an existing business to Australia. We will talk about the process, what the eligibility criteria is, and what are just the commonly asked questions. Có rất là nhiều cái luật về di trú và đặc biệt là có rất là nhiều các cái hồ sơ về mặt di trú mà ta có thể làm. Nhưng ngày hôm nay thì ta nói đặc biệt tới một cái mảng gọi là cái mảng gọi là cái mảng visa của cái bên thương mại, tức là bên về nó gọi là tức là nó gọi là business innovation, thì nó gọi là cái này là cái mình bắt đầu các cái bước để mình có thể làm kinh doanh đấy. Thì ta sẽ nói về cái chương trình này, ta nói về các cái bước để mình có thể làm được cái hồ sơ visa này, và ta nói về cái điều kiện cần thiết để mình có thể làm, đồng thời là các cái câu hỏi mà mình có thể hỏi, hoặc là những cái mà giải đáp người ta đã giải đáp rồi. So the business innovation visa, this visa is ideal for applicants who have had a successful business career and wish to own and manage a new or existing business in Australia. The applicant needs to demonstrate to the state or territory nominating them that the proposed business will be of exceptional economic benefit to Australia. Cái visa này ấy, thì ta sẽ nói là nó trực tiếp tức là riêng cái dòng visa này là nó trực tiếp tới những cái người mà đã từng điều hành. Cái visa này thì nó có một cái đặc điểm ấy là nó rất là nó gọi là rất phù hợp đối với lại những khách hàng, những ứng cử viên mà đã từng có kinh doanh rồi, đã có những cái kinh nghiệm về kinh doanh, cũng đồng thời là cái người đó thì muốn được mở cửa hàng hoặc là mở cái kinh doanh mở kinh doanh và quản lý kinh doanh một cái địa điểm kinh doanh mới, hoặc là điểm kinh doanh mà vẫn đang có ở Australia rồi. Đồng thời là khách hàng thì những người ứng viên thì cũng cần phải chứng tỏ cho người ta thấy rằng là khi mà họ đề cử mình thì những người đó là những người có những cái mặt hàng kinh doanh phù hợp và có cái mong muốn là góp phần để có thể đóng góp cho nền kinh tế của nước Úc. The benefits of applying for this visa is that you don't have to meet English language requirements, but if you do, then you can claim additional points. You don't need to have tertiary qualifications, so you don't need a university education, but if you do, then you can have additional points. There is lower requirements for business turnover and net assets. The investments that you're allowed to invest in, the types of businesses, is not as restrictive. There's role swapping permitted, meaning that you can, either the husband can be the primary applicant and then later on the wife can be the primary applicant. You can include all your family members. This is a 4-year visa, so it allows you to travel in and out of Australia as many times as you like.
And then you have your children have access to the free Australian public school system. Cái đặc điểm của cái chương trình này á, thì nó như thế này ạ, tức là cái chương trình kinh doanh nhưng mà tiếng Anh thì lại không phải là điều kiện tiên quyết. Tức là nếu mà ta không có tiếng Anh thì cũng nó không đòi hỏi bắt buộc ta phải có tiếng Anh, mà nếu ta có tiếng Anh thì ta sẽ có điểm, tức là ta sẽ được cái điểm về cái mặt tiếng Anh đó. Nó không yêu cầu ta phải có bằng cấp gọi là bằng cao đẳng đại học, hoặc nếu như ta có thì nó sẽ được thêm điểm. Cái điều kiện về doanh thu hay điều kiện về cái tài sản ròng của mình nó cũng rất là nó thấp hơn, và các cái điều kiện về kinh doanh hay là thì nó cũng thấp hơn này, các cái gọi là quy định ngặt nghèo khác của các cái loại kinh doanh, loại hình kinh doanh thì nó cũng thấp hơn, nó ít hơn. Nó có một cái đặc điểm nữa là mình có thể hoán đổi được cái vị trí, tức là sao? Tức là như thế này, khi mà chồng khi mà chồng đứng đơn thì sau này vợ có thể thay thế chồng để đứng đơn, ta gọi là hoán đổi cái vị trí của người đứng đơn ấy ạ, thì chồng có thể đứng đơn sau đó thì hoán đổi cho vợ cũng được. Một hồ sơ thì có thể áp dụng cho tất cả những cái tất cả những người ở trong gia đình, thành viên của trong gia đình thì đều có thể tương chung một cái đơn đó. Hồ sơ visa này thì khi mà cái visa này được ấy, thì nó có cái độ dài là khoảng 4 năm, thì 4 năm, trong 4 năm đó ta có thể đi vào đi ra bao nhiêu lần tùy thích, tức là ta có thể nhập cảnh rồi ta có thể là đi ra khỏi đất nước rồi ta có thể nhập cảnh lại cũng được tùy. Và cái đặc điểm nữa là khi mà con của mình đi học á, thì con của hướng viên đi học thì là được đi học ở các trường công miễn phí. The business visa is a two-stage process to permanent residency in Australia. First, you apply for the provisional, which is the 188A, and then you need to meet the requirements. That visa is valid for 4 years with the possibility of a 2-year extension. After that, you can apply for the 888A, the permanent resident visa. Cái hồ sơ này thì nó gồm 2 bước, tức là cái bước đầu tiên là cái bước vận hành kinh doanh, thì ta gọi cái visa đó nó có tên là 188A. Cái visa này á, thì nó có những cái điều kiện như vậy và nó là visa khoảng 2 năm. Khi mà ta điều hành xong, tức là ta xong cái bước 2 năm này thì ta sẽ nộp cái hồ sơ tiếp theo, là cái bước tiếp theo là cái 888A, tức là cái hồ sơ này mới là hồ sơ nó gọi là thường trú nhân. Thì trong vòng 2 năm ấy ta có thể, tức là hết 2 năm thì ta có thể lại gia hạn tiếp, và sau đó thì ta sẽ nộp hồ sơ thường trú nhân như vậy. The 188A, the provisional business visa, has certain requirements. The main applicant has to be under the age of 55. However, there are age exemptions. So if you're older, then it usually isn't a problem either. You need to have net business and personal assets of at least 800,000 Australian dollars. You need to show that 1 or 2 of your main businesses have had a turnover of at least 500,000 out of 2 of the 4 fiscal years. And you need to also meet the relevant state nomination requirements. This is the general summary of the criteria for the 188A provisional business visa. Cái phần visa của cái điều hành về kinh doanh ấy, thì nó có những cái điều kiện như sau, tức là mình nhìn qua thì mình sẽ thấy rằng là cái điều kiện đầu tiên ấy là người nộp đơn, người đứng đơn chính ấy, thì phải là dưới 55 tuổi. Tuy nhiên là cái phần điều kiện này thì có cái tức là người ta có cho những cái mà nó gọi là khi mà người ta có, ví dụ chẳng hạn như tuổi của mình nó lớn hơn một chút thì người ta có những cái khác để nó có thể điều chỉnh nó đi, tức là cái này thì nó không phải là bắt buộc là tức là nó có những cái nó có cái điều kiện của nó, đại khái là như vậy. Tức là tuổi thì tuổi tác không phải thành vấn đề cho lắm. Một trong những cái điều kiện khác nữa là cái phần gọi là tài sản của kinh doanh ấy là sẽ phải
có là không dưới 800.000 và nó sẽ phải được chuyển sang bên Úc được. Trong vòng 4 năm ý, là cái doanh thu của một trong những cái doanh nghiệp chính của mình nó phải là không ít hơn 500.000 và mình có ít nhất là 65 điểm trong cái quá trình mà tất cả các cái tổng điểm của mình. Đồng thời là mình có một cái bên dưới người ta quy định ấy là mình phải đáp ứng đầy đủ được các cái yêu cầu để có thể được đề cử của bang. So that provisional visa is valid for 4 years. Within that 4 years, you can apply for permanent residency if you meet the permanent residency requirements. And they are, you need to show that you have had active management of your business in Australia for at least 2 years and that you have resided in Australia for at least 1 year. So out of that period of time, 4 years, the business turnover of that business needs to have been at least 300,000. And you need to show net business and personal assets of 600,000. Khi mà mình hoàn tất xong, tức là mình có cái điều kiện để đáp ứng đầy đủ của bên chỗ 188A đó, thì cái hồ sơ visa của mình ấy là nó sẽ kéo dài, tức là khi mà mình có cái thị thực đó thì nó sẽ kéo dài được trong vòng 4 năm. Sau 4 năm thì mình có thể áp dụng, tức là trong cái khoảng điều kiện đó mình đáp ứng đầy đủ thì lúc đó mình có thể nộp cái hồ sơ xin thường trú nhân nếu như mà mình đáp ứng đủ tất cả các cái điều kiện của thường trú nhân. Để mà có thể nộp cái hồ sơ 888A, tức là tức là nộp hồ sơ xin visa của thường trú nhân thì ta cần phải có một số cái điều kiện sau. Cái hồ sơ cái doanh nghiệp mà mình làm chủ ấy thì mình phải là cái người đứng đơn đó thì phải là người mà hoạt động ở trong cái doanh nghiệp đó, tức là mình phải là người chủ ở doanh nghiệp đó trong vòng ít nhất là 2 năm và sẽ phải cư trú ở Úc ít nhất là 1 năm trong cái khoảng thời gian mà người ta cấp cho mình cái thị thực đó. Cái doanh nghiệp của mình á, thì doanh thu phải tối thiểu là 300.000 trong vòng 12 tháng trước khi mình nộp đơn. Đồng thời là mình phải đáp ứng đầy đủ cái điều kiện của cái vận hành làm chủ doanh nghiệp đó. Đồng thời là mình có một số cái điều kiện khác, ví dụ như là cái tài sản của doanh nghiệp thì phải là 200.000, tài sản cá nhân và tài sản doanh nghiệp cộng lại thì phải khoảng là 600.000 đô Úc chẳng hạn. So we'll talk about the process now. What is involved? What are the steps involved for applying for this visa? And this is a very brief flow chart of how we start the business visa application process. The first step is, sorry, Elise, did you want to translate that? Yeah, sure, thanks. Tức là cái hồ sơ này thì nó có những cái bước như sau. Cái mà anh chị đang nhìn ở trên màn hình ấy, thực ra nó chỉ là những cái gọi là tóm tắt, vô cùng là tóm tắt của tất cả các cái bước mà ta phải làm trong cái quá trình hoàn thiện hồ sơ. Thì các cái bước của nó là như thế này. The first step is to conduct an eligibility assessment. This is where I would speak to the client about whether they can meet the eligibility criteria of the visa. We will then do a number of reviews around your financials, discussions around your assets, and what evidence we would need to provide. If I am satisfied that you are able to meet the criteria for the visa, I will then discuss the next steps. Các cái bước thì nó như thế này, thì ta sẽ giải thích từ từng bước một. Tức là cái bước đầu tiên ấy là cái bước mà đánh giá các cái điều kiện
của ứng viên. Thì khi đánh giá điều kiện của ứng viên, bao giờ tôi cũng nói chuyện trực tiếp với lại khách hàng, tất cả những khách hàng, để xem là họ có đáp ứng đầy đủ các cái điều kiện của chương trình đề ra hay không. Tôi sẽ phỏng vấn, tôi sẽ xem xét hồ sơ, ví dụ chẳng hạn như là về mặt tài chính thì như thế nào, tài sản thì ra sao, các cái bằng chứng mà khách có chẳng hạn, để xem là có phù hợp hay không. Nếu tất cả những cái mà ta đưa ra như vậy đều phù hợp, tôi cảm thấy hồ sơ thỏa mãn với các cái điều kiện của chương trình, thì lúc đó ta sẽ bàn tiếp bước tiếp theo là thế nào. If you are satisfied around the assessment and you want to proceed with applying for the business visa, the first step is to lodge an expression of interest. It's not a formal application. It is merely a letter or a form stating that you're interested in the business visa. Elise, please go on. Thank you. Nếu như mà khách hàng, ứng viên đấy là người mà thấy là phù hợp với chương trình, tất cả mọi điều kiện đảm bảo, thì lúc đó ta sẽ làm cái bước đầu tiên. Cái bước đầu tiên ấy, nó là một cái bước mà nó gọi là thể hiện cái, tức là thể hiện cái mình muốn nộp vào cái hồ sơ đó, thì mình phải làm cái bước đầu tiên là thể hiện ra là mình muốn nộp vào cái hồ sơ vào cái chương trình đó. Thì cái này nó không phải là cái gọi là hồ sơ gì hay là cái gì mà nó phức tạp gì cả. Thực ra nó chỉ là một cái đơn, đó là một cái thư mình viết, trong đó thì mình có bày tỏ rằng là mình muốn nộp đơn vào cái chương trình, xin vào cái thị thực cái dạng như thế này. The expression of interest is where you show the Department of Home Affairs that you have the necessary points. So I'm going to show you really quickly what I mean by that. I'm just going to stop this and share my next screen. Just bear with me a second. Cái hồ sơ này thì trong đó là ta sẽ thể hiện hết rằng là ta đã làm đầy đủ những cái điểm như thế nào, rồi hồ sơ như thế nào. Tôi sẽ minh họa bằng một cái hồ sơ như thế này. Chờ tôi một chút ạ, tôi sẽ minh họa ngay. The points threshold is calculated based on a number of factors. So first they will assess your age. If you fall within a certain age bracket, then you get a number of points. If you have specific language requirements, then you receive certain points. They review your educational qualifications. They review your business experience qualifications. They review your financial assets. And they will review the turnover that your business or businesses have achieved. They will also consider what type of business you want to start in Australia. All these categories will allow you to claim points that you would then represent in your expression of interest form. Cái hồ sơ này thì nó được tạo ra thành các cái mục, và từng cái mục thì họ có các cái điểm riêng. Ví dụ chẳng hạn như là về tuổi thì mình nằm ở cái vị trí là bao nhiêu tuổi, thì họ sẽ có từng cái mục điểm cho từng cái tuổi riêng như vậy, lúc nãy như anh chị vừa nhìn đấy. Tiếp theo là cái tiếng Anh ví dụ như đã nói ấy, thì là nếu mà mình có điểm tiếng Anh thì mình sẽ được thêm, ví dụ như là mình được cộng 5-10 điểm đấy, khi mà cô ấy cho xem thì mình đã thấy rồi đấy. Tiếp tục là cái bằng cấp, chẳng hạn có bằng cấp thì là mình sẽ được các cái điểm tương ứng. Tiếp theo nó là cái mục chẳng hạn như là về các cái gọi là cái kinh nghiệm kinh doanh của mình ấy, cái kinh nghiệm kinh doanh của mình nó có đạt chuẩn hay như nào đấy thì mình sẽ được điểm này. Tiếp theo nó về cái phần gọi là tài chính của mình, tức là trong cái khoảng tài chính của mình bao nhiêu thì nó sẽ được cộng điểm. Tiếp theo nữa là về doanh thu của các doanh nghiệp của mình, của doanh nghiệp hay là của các doanh nghiệp mà mình điều hành, thì doanh thu là được thể hiện là bao nhiêu chẳng hạn. Tiếp theo nữa là nó sẽ có những cái giải thích, chẳng hạn như là hồ sơ của mình thì nên làm
làm là dạng như thế nào, cái visa của mình, cái chương trình của mình nên nộp là như thế nào. Đồng thời là nó có các cái mục khác để cho mình có thể tính thêm điểm, họ sẽ hướng dẫn, và trong tất cả những cái mục đó thì nó đều có cái chỗ để, tức là nó có những cái để cho mình tính điểm, và mình sẽ thể hiện nó ở trong cái thư trình bày cái mong muốn của mình. The next step is to apply for state nomination. Australia has 4 states and 1 territory. Depending on where you want to migrate to, you would apply to the relevant state and request that they nominate you for the business visa application. Tiếp theo nữa là cái sau khi mà mình thể hiện cái mà mình mong muốn là mình nộp thị thực, xin thị thực chẳng hạn, thì mình sẽ tiếp tục cái bước tiếp theo, đấy là cái bước mà mình mong muốn vào tỉnh nào, vào bang nào. Australia ấy, nước Úc ấy thì nó có 4 bang và nó có 1 khu tự trị. Thì mình muốn nộp vào bang nào thì mình sẽ thể hiện rõ là mình muốn nộp vào bang nào, và sau đó thì mình nộp cái đơn vào bang đó để người ta có thể đề cử mình làm kinh doanh tại bang đó. After you submit the expression of interest, after you submit the state nomination, can you hear me? Yes, I can hear you. Okay, sorry about that. So after the expression of interest, after submitting the state nomination application and receiving then approval from the state that they will nominate you, the Department of Immigration will then issue you an invitation to apply for the business visa, which is the 188A. Sau khi mà ta nộp xong vào cái tỉnh mà ta muốn, vào cái tỉnh bang mà ta muốn làm kinh doanh, ta nộp xong tất cả cái thư gọi là trình bày cái nhu cầu của mình, thì sau khi người ta làm xong, người ta sẽ gửi cho mình một cái gọi là cái chấp thuận về đề cử, tức là người ta đồng ý đề cử mình có thể là làm kinh doanh ở đó. Thì sau khi mình có cái đó thì bên chỗ gọi là cái văn phòng về di trú của Úc, lúc đó người ta sẽ gửi cho mình một cái thư mời. Cái thư mời mình nộp cái visa, và cái thư mời đầu tiên ấy sẽ là cho cái dạng visa, cái thị thực tên của nó là 188A. When you receive the invitation to apply, that's when we can start preparing the application and submitting the application. After that, if you're successful, you'll receive a grant of that business visa, and you can start making arrangements to come to Australia and then make your relevant business investment. This whole process, from the time that we are formally engaged to the whole steps, can take 9 to 12 months. Sau khi ta nhận được thư mời thì ta sẽ đến cái bước tiếp theo là ta nộp cái hồ sơ thị thực xin 188A. Thì sau khi ta nộp xong tất cả mọi điều kiện ta đã thỏa, thì lúc đó nếu như ta thỏa được tất cả và người ta chấp thuận mình thì người ta sẽ cho mình cái thị thực 188A đó. Khi mà họ cấp cho mình cái thị thực 188A thì lúc đó mình sẽ bắt đầu tiến hành các cái bước để có thể là thiết lập một cái doanh nghiệp tại cái nơi mà mình muốn làm, bằng cách là lúc đó là mình sẽ tính tới chuyện là mình làm thế nào để có thể là bắt đầu một cái doanh nghiệp, làm thế nào để có thể chuyển được những tất cả mọi cái phù hợp ra để mình bắt đầu làm cái doanh nghiệp trên cái địa điểm đó mà mình muốn. Tổng cái quá trình mà mình có thể làm tổng cái quá trình mà bắt đầu từ cái lúc mà ta tương tác với khách hàng cho tới khi mà nhận được cái thị thực 188A này để bắt đầu kinh doanh ấy, thì nó có thể lên đến 9 tới 12 tháng. Now we will discuss the eligibility criteria. There are 2 sets of criteria. There is the federal criteria, the main criteria set by the Department of Immigration, and then each state will have their own additional criteria for you to meet if you want them to nominate you.
Bây giờ thì ta sẽ nói tới cái phần là cái phần điều kiện, các cái điều kiện cơ bản để ta có thể làm xin cái thị thực này. Thì cái điều kiện nó có hai cái dạng điều kiện cơ bản. Cái điều kiện đầu tiên nó là điều kiện của liên bang, tức là ở bên chỗ bộ phận văn phòng về di trú của liên bang người ta quy định, có những cái quy định riêng và cái điều kiện của nó riêng. Đồng thời là cái tiếp theo nữa là cái phần thứ hai, tức là điều kiện của các cái tỉnh, các cái bang mà mình muốn tới, hoặc là cái nó gọi là cái khu tự trị mà mình muốn tới chẳng hạn. Thì những cái đó họ có những cái điều kiện, mình phải thỏa những cái điều kiện đó thì họ mới đề cử mình. Because there is so many states in Australia and each state has their own additional criteria on top of the federal criteria, for the purposes of this presentation, we will only explore New South Wales and Victoria, but we can discuss the other states and territories if you're interested in them at a later stage. Tại vì là mỗi một bang ấy thì họ có họ có những cái điều kiện thêm vào, tức là ngoài cái điều kiện của liên bang quy định ấy, thì mỗi một bang họ có thêm nhiều những cái điều kiện khác nó phù hợp với lại tỉnh bang của họ. Vì thế cho nên là ngày hôm nay với cái khuôn khổ thời gian ngày hôm nay thì ta sẽ chỉ có làm hai tỉnh thôi, là hai bang thôi, là Wisconsin với lại Victoria. Nếu ví dụ như là anh chị nào mà có muốn tìm hiểu thêm về bang nào thì ta có thể nói thêm về bang đó. Tuy nhiên hôm nay ta tập trung riêng vào hai cái phần này, hai cái bang này. So the federal criteria is you need to meet the age requirement, or you can claim an exemption. You need to meet functional English, or if you can't meet English, then you just need to pay a bit of extra money. You need to have at least 65 points. You need to show that your history of involvement in business or investment activities are of a nature that is not generally acceptable in Australia, meaning that they need to be legal, legitimate business involvements. You need to show that your business has a turnover of at least 500,000 Australia, that your net personal and business assets are at least 800,000, that you've had an overall successful business career, that you have every intention to invest in a business in Australia, and that you meet health and character requirements, and all your family members meet health and character requirements. Cái điều kiện cơ bản, tức là ở đây thì có một số cái điều kiện cơ bản của liên bang thì là như thế này. Ta nói qua một chút, tức là đầu tiên ấy thì là về tuổi. Tuổi thì như đã nói ấy, là người ứng viên thì là phải 55 hoặc là dưới 55. Tuy nhiên thì nó có một số cái tiêu chí để ta có thể miễn, tức là ví dụ chẳng hạn như là trên 5 năm thì cũng có, trên 55 thì cũng có một số cái để ta có thể miễn để thỏa cái điều kiện này. Tiếp theo là về tiếng Anh. Về tiếng Anh thì tiếng Anh là thường ấy thì là người ta yêu cầu là tiếng Anh cơ bản. Tuy nhiên nếu ví dụ ta không có cái tiếng Anh cơ bản thì ta trả thêm một chút tiền để cho nó đáp ứng được cái mục này. Tiếp theo nữa là về cái phần gọi là điểm đánh giá, thì điểm đánh giá ta phải đạt đủ 65 điểm. Ta không có được các cái tiền sử, tức là bắt buộc là các cái tiền sử về kinh doanh của người đứng đơn ấy thì là phải tất cả các cái mặt hàng kinh doanh hay là các cái lĩnh vực kinh doanh là đều phải là được chấp thuận một cách hoàn toàn tại nước Úc. Kinh doanh gì thì ta cũng phải là hoàn toàn trong cái hạng mục mà được chấp thuận tại nước Úc. Cái doanh thu của tiệm, doanh thu của loại hình kinh doanh của mình thì là phải đáp ứng được là 500.000 đô Úc. Cái tài sản ròng của cá nhân và của tiệm, của kinh doanh đấy, của công ty đấy thì là phải là 800.000 đô Úc. Ta phải chứng minh được là ta có một cái gọi là cái lịch sử kinh doanh là thành công, ta có đảm bảo được tất cả các cái điều kiện gọi là các cái cam kết ở về mặt kinh doanh, về mặt đầu tư, và đồng thời có một cái nữa là tất cả các cái điều kiện về mặt sức khỏe y tế của người đứng đơn và các cái thành viên trong gia đình là đều phải thỏa. Business turnover.
It means that you have to show that one or two of your main businesses have generated a revenue of at least 500,000 out for 2 years out of the last 4 years that the business has been operating. Về mặt doanh thu của loại hình kinh doanh chẳng hạn, của cơ sở kinh doanh chẳng hạn, thì ta phải đảm bảo là một hoặc là hai cái cơ sở kinh doanh chính của ta ấy là nó phải có được cái doanh thu, phải đảm bảo được doanh thu là khoảng 500.000 đô Úc, và người ta tính cái khoảng thời gian ấy là 2 năm trong vòng 4 năm gần đây nhất khi mà ta tính từ cái lúc thời điểm nộp hồ sơ đó. So you might have a number of businesses, but for the purposes of the business visa, you can only choose up to 2. So you want to choose your most profitable businesses. Those businesses, you need to show you have ownership interest in them, whether you're a shareholder of the company, you own a certain percentage of the company, you're a partner, if it's a partnership business, or if you're the only owner, you're the sole owner of that business. Về mặt cơ sở kinh doanh thì một người có thể là có rất là nhiều các cơ sở kinh doanh. Tuy nhiên là để mục đích là xin cái thị thực dưới cái dạng kinh doanh này thì người ta chỉ cho mình chọn tối đa là 2 cơ sở kinh doanh mà thôi. Vì thế cho nên là ta sẽ phải chọn 2 cái cơ sở kinh doanh nào mà ta thành công nhất. Có một cái điều kiện ở trong này là ta bắt buộc phải chứng minh được cái gọi là sở hữu. Cái tính sở hữu ở đây thì nó có thể là mình sở hữu dưới dạng là cổ đông, mình sở hữu dưới dạng là mình liên kết, hoặc mình sở hữu dưới dạng là mình là sở hữu đồng sở hữu với ai đó đấy, hoặc là mình là người sở hữu duy nhất của cái loại hình kinh doanh của cơ sở kinh doanh đó. It is important that the businesses that you nominate for the purposes of this business visa are still operating, and they've been operating for a period of time, at least 5 years. Cái cơ sở kinh doanh của mình thì phải đảm bảo được là cơ sở vẫn đang hoạt động, tức là cơ sở kinh doanh là đang hoạt động và hoạt động trong khoảng thời gian bao nhiêu năm đó. Ở đây thì người ta quy định là khoảng 5 năm. So when we did talk about your main businesses, so you can only elect 2 main businesses, you have to show that those 2 main businesses, 1 or 2, you can decide, you have had direct and continuous management of those businesses, that you've been involved in the day-to-day operations of them, that you have had key decision-making control over those businesses. Ta có thể nói về một hoặc là 2 cái cơ sở kinh doanh chính. Thì 1 hoặc 2 cơ sở kinh doanh chính mà ta muốn đề cập tới hồ sơ ấy là phải là cơ sở kinh doanh mà người ứng viên là trực tiếp điều hành. Trực tiếp điều hành có nghĩa là các cái hoạt động quản lý hàng ngày thì người ứng viên là phải trực tiếp điều hành. Người ứng viên phải là người mà gọi là người quyết định chính ấy, có cái vai trò là quyết định chính trong cái cơ sở kinh doanh đó của mình. So it won't be acceptable if you've had a passive or hands-off involvement in the business. You need to show how you have been managing that business. The business also, when it's, sorry, I'll let you translate that one. Thank you. Elise. Yes, thank. Tức là ta nói tiếp về cái phần gọi là quản lý điều hành chính. Quản lý điều hành chính không có nghĩa là ta quản lý một cách thụ động hoặc là ta quản lý nhưng mà không bằng cách trực tiếp điều hành. Nếu như mà ta gọi là gián tiếp điều hành hoặc là quản lý một cách thụ động thì người ta sẽ không chấp nhận cái đó. Người ta sẽ yêu cầu là mình phải quản lý trực tiếp và mình phải là người trực tiếp điều hành các cái cơ sở kinh doanh chính mà mình nộp ở trong hồ sơ. The businesses also have to be operating for the purpose of making a profit through the provision of goods, services, or both to the public. So businesses for the purposes of making passive investments, sort of quick rich schemes, things like that, they won't be eligible to be considered as qualifying businesses. So
You're talking about businesses that, you know, provide goods to the public in any capacity or services to the public. And that's how they generate their profit mainly. Các cái cơ sở kinh doanh thì bắt buộc phải là các cơ sở kinh doanh mà nó tạo ra lợi nhuận, tức là có thể là cơ sở kinh doanh buôn bán hàng hóa hay là cơ sở kinh doanh mà cung cấp các cái dịch vụ cho công cộng, cho cộng đồng. Không được là các cơ sở kinh doanh mà đầu tư dưới dạng thụ động hay là các cái dạng gọi là các cái mô hình kinh doanh mà làm giàu nhanh chóng chẳng hạn. Những cái phần kinh doanh đó, các cơ sở kinh doanh đó thì sẽ không được chấp nhận. Họ bắt buộc là để mà có thể để mà cơ sở kinh doanh mà có đủ điều kiện để nộp cái hồ sơ này thì bắt buộc là phải là cung cấp hoặc là hàng hóa hoặc là các cái dịch vụ công cộng. When you show your ownership interest in those business, you either have to show that you have 51% of the total value of the business if the turnover for that business is less than 400,000 per year, or 30% of the total value of the business if the turnover for that business is over 400,000 per year, or 10% of the total value of the business if that business is a publicly listed company. So, yes, sorry, I'll let you translate. Thank you. Về cái mặt gọi là sở hữu của doanh nghiệp thì sẽ là như sau. Tức là 51% là cái phần mà mình sở hữu. Nếu như mà tổng giá trị của doanh nghiệp hoặc là cái 51% tổng giá trị của doanh nghiệp nếu doanh thu của doanh nghiệp ít hơn 400.000 đô Úc một năm, 30% tổng giá trị của doanh nghiệp nếu như doanh nghiệp có doanh thu trên 400.000 một năm, bằng đô Úc một năm, hoặc là 10% của tổng giá trị doanh nghiệp nếu như doanh nghiệp có gọi là có tên trên thị trường chứng khoán. Again, when the Department of Immigration considers your business turnover, they will be considering that the revenue has been generated to the result of ordinary business activities such as the sale of goods, fees for services, commission revenue, all those legitimate types of business activities. Khi người ta tính doanh thu của doanh nghiệp thì người ta sẽ tính bằng cách là cái lợi nhuận mà mình thu được từ tổng giá trị, từ cái gọi là các cái hoạt động thương mại. Các cái hoạt động thương mại thì là các cái hoạt động thương mại thông thường của doanh nghiệp thông thường, bao gồm chẳng hạn như là buôn bán hàng hóa, bao gồm chẳng hạn như là các cái nếu mà doanh nghiệp mà cung cấp dịch vụ thì là phí của các cái dịch vụ mà mình thu được thì nó gọi là các cái doanh thu của doanh nghiệp, hoặc là các cái doanh thu mà mình thu được từ gọi là cái phần trăm bán hàng hóa chẳng hạn. Tất cả những cái mà gọi là doanh thu, tức là các cái lợi nhuận mà mình thu được dựa trên các cái hoạt động thông thường của doanh nghiệp như vậy. Now we will discuss how you can meet the net personal and business assets. As the federal criteria shows, you need to have a combined net business and personal assets of at least $800,000. Giờ thì ta sẽ nói tiếp tới cái phần gọi là giá trị tài sản của cá nhân và của doanh nghiệp. Thì khi mà ta được mời để nộp cái thị thực này á, thì người đứng đơn chính và người phối ngẫu ấy thì là phải có tổng cái doanh thu theo như là cái yêu cầu của họ, thì là cái doanh thu tổng cái tài sản cá nhân và tổng cái tài sản doanh nghiệp là phải có ít nhất là 800.000 đô Úc. Net business assets refers to the value of your businesses. So your two main businesses, if you want to identify more than one, and it is the value of the business minus the total liabilities on the business. It then equals the net assets. For example, if one of your business is valued at $1 million
and the liabilities on that, such as the mortgage, any lines of credit, or leases or loans on that business is 400,000, then your net asset is 600,000. Cái tiếp theo nó là cái gọi là tài sản ròng. Tài sản ròng của doanh nghiệp thì được tính như sau. Tài sản ròng của doanh nghiệp thì bao giờ cũng được tính là bằng cách tổng cái tài sản của doanh nghiệp trừ đi cái khoản nợ mà doanh nghiệp đó có. Ví dụ chẳng hạn trong cái hồ sơ của ta có thể có tới tối đa là 2 doanh nghiệp chính. Vậy thì tổng 2 doanh nghiệp chính của ta trừ đi cái khoản nợ mà ta có thì nó sẽ tạo ra cái tài khoản ròng, tài khoản thực của doanh nghiệp. Cái ví dụ thì ở đây có thể là như thế này, chẳng hạn như là một doanh nghiệp của mình nó là cái tài sản tổng tài sản của nó là 1 triệu. Ta có các cái khoản vay của cái doanh nghiệp đó, ví dụ ta có khoản vay để mướn nhà, ta có khoản vay để mua nhà, ta có khoản vay về nó gọi là vay vốn theo dòng vốn cho cái doanh nghiệp đó, ta có tiền thuê, tiền mướn chẳng hạn, tất cả những cái đó nó là 400 chẳng hạn, thì ta sẽ lấy 1 triệu đó trừ đi 400 cái tiền nợ thì nó ra cái tài sản ròng của cái doanh nghiệp đó là 600. So establishing or calculating the net business assets can be a little bit tricky sometimes, particularly if you only own a certain amount of shares within the business, if there are other shareholders and other directors within your business. So say, for instance, your business that you co-own with another person, so you own 50% of that business, is valued at 2 million. The loans on that, or the mortgage on that, or the lines of credit on that, the total liabilities is, for instance, 700,000. Then the net business asset would be 1.3 million, but because you only own 50% of that business, your net business asset will be about, I think it's $650,000. Cái việc tính cái tài sản ròng này cũng khá là, đôi khi thì nó cũng khá là khó. Tức là như thế này, nó tùy thuộc vào cái phần trăm của cái cổ tức mà mình chia với cái người đồng sở hữu của cái doanh nghiệp đó nữa. Và nó tính cái cách mà tính cái tài sản ròng này nó khá là rắc rối đôi khi. Ví dụ chẳng hạn như thế này, một doanh nghiệp mà mình có sở hữu chung với một người đồng sở hữu khác, sở hữu tỷ lệ chia là 50-50 chẳng hạn, mình sở hữu 50% cái doanh nghiệp đó chẳng hạn. Tổng cái doanh nghiệp của cả hai người khi sở hữu tổng cái doanh nghiệp đó có trị giá là 2 triệu. Ví dụ như vậy, ta tính cái tiền nợ, ví dụ bao gồm nợ để mua cửa hàng, nợ để thuê mướn, rồi thì nợ để tín dụng này kia, tất cả mọi thứ nợ nó vào khoảng 700.000. Vậy thì ta sẽ lấy cái tổng tài sản của doanh nghiệp 2 triệu trừ đi cái tổng khoản nợ 700.000 thì nó ra là cái tài sản ròng của cái doanh nghiệp đó là 1,3 triệu. Tuy nhiên bởi vì mình chỉ sở hữu có 50% thôi, vì thế cho nên cái tài sản ròng của mình trên cái doanh nghiệp đó sẽ chỉ là khoảng 650.000. If you own the business with your spouse, so the business is in both your names, then the assets for both of you can be calculated towards the total net business assets. This process can get a little bit tricky because you need to consider the value of the business, the total liabilities, how much ownership interest the main applicant has, what additional personal investments they've made into the business, and many other factors as well. Tuy nhiên là khi chẳng hạn như là hai vợ chồng cùng đứng sở hữu một doanh nghiệp chẳng hạn, thì lúc đó cách tính nó sẽ khác. Tức là người ta sẽ tính là tổng tài sản của cái doanh nghiệp đó, xong rồi trừ đi khoản nợ, thì hai vợ chồng là sẽ cùng có cái, tức là cái tài sản ròng lúc đó sẽ được tính trên gọi là tài sản ròng của cả hai vợ chồng. Các cái bước để mà tính cái tài sản ròng này, nó như tôi đã nói là nó khá là rắc rối và nó phụ thuộc vào nhiều yếu tố lắm. Nó phụ thuộc vào cái tài sản của cái giá trị của cái doanh nghiệp đấy, tổng tài sản của doanh nghiệp đó, tổng nợ của doanh nghiệp đó,
tổng cái phần trăm mà mình sở hữu trong cái doanh nghiệp đó, đồng thời là tất cả ví dụ tất cả cái lãi mà mình có rồi cộng với lại tất cả các cái phát sinh ở trong cái doanh nghiệp đó, nó khá là rắc rối đôi khi ạ. So some additional requirements is that you also have to show that you've had a successful business career, that you have operated your businesses for a number of years. You've had you haven't declared any of those businesses bankrupt. Your businesses haven't gone into insolvency, receivership, or liquidation. You haven't suffered major losses within the business. So you overall have to show that your businesses have been fairly profitable and successful. Ngoài ra thì nó có một số cái điều kiện thêm vào, chẳng hạn như là mình sẽ phải chứng minh được rằng là mình có cả cái quá trình kinh doanh thành công như thế nào, mình có cái quá trình kinh doanh mà thể hiện trên cái thành công thể hiện trên cái công việc kinh doanh của mình, chẳng hạn như là mình điều hành hoạt động như thế nào này. Thường ấy thì là nó có một số cái điều kiện, ví dụ như là người đứng đơn chính ấy thì không được tuyên bố phá sản trong vòng bao nhiêu năm, trong vòng 5 năm này, hoặc là người đứng đơn chính thì phải liên tục là tham gia vào cái quá trình điều hành công ty, điều hành doanh nghiệp và chưa từng bao giờ có các cái khoản nợ hay là bị thế chấp tài sản hay tất cả những cái gọi là nợ nần khác này, hoặc là doanh nghiệp thì là chưa bao giờ là bị mất mát quá nhiều về cái mặt kinh doanh, hoặc là chưa có các cái tức là trong cái quá trình lâu dài ấy, thì là doanh nghiệp luôn luôn chứng tỏ được là doanh nghiệp đó là thành công. Okay, so as I explained, there are different states within Australia, and you will need to consider which state you want to migrate to, and that state will be the one that you will apply to nominate you for the business visa. Như tôi đã nói thì ở Úc thì nó có nhiều tỉnh, nhiều bang và nó có nhiều những cái vùng nó khác nhau như vậy. Thì ta phải xác định được rằng là ta muốn tới đâu để ta đầu tư. Thì khi mà ta đã xác định là ta muốn tới đâu, muốn tới tỉnh bang nào để ta đầu tư thì ta sẽ thỏa các cái điều kiện ở trong các cái tỉnh bang đó. Most people want to migrate to New South Wales, which is where Sydney is, or Victoria, which is where Melbourne is. And we will concentrate on the state eligibility criteria for these two states in this presentation. However, we can discuss the other states if you're interested in migrating to them at a later stage. Đa phần thường thì những người mới nhập cư thì hay để ý tới hai tỉnh là hai bang là New South Wales, tức là bang này thì có Sydney, và Victoria thì có Melbourne. Và vì thế cho nên là ta sẽ tập trung vào hai cái tỉnh bang này để ta nói về hai cái bang này kỹ, các cái điều kiện của hai bang này như thế nào. Tuy nhiên nếu mà anh chị nào mà có nhu cầu tìm hiểu thêm ở các cái bang khác, các cái địa phương khác thì ta cũng có thể nói ạ. Okay. New South Wales eligibility criteria is quite similar to the federal criteria. However, there is additional criteria to meet for business turnover, for the net business and personal assets, and then the amount of money that you need to invest into a business in Australia. Thứ nhất là về cái bang New South Wales. Trên bang New South Wales thì tất cả cái điều kiện cơ bản của bang này khá là giống so với lại của yêu cầu của liên bang. Nó có một số cái điều kiện cụ thể là nó có hai cái điểm hơi khác biệt một chút. Tức là cái điểm đầu tiên là cái gọi là vốn, tức là cái tài sản của mình ấy, cái tài sản cái doanh thu của mình ấy, là cái tổng doanh thu của mình nó phải đạt được ở cái mức như thế này, và cái gọi là cái tổng số tiền mà mình đầu tư vào cho doanh nghiệp của mình tại Úc nó phải là như thế này. So if you want to migrate to Sydney, then your businesses, your one business or two business, they need to have a turnover of at least 1 million for the last 2 out of 4 fiscal years. So this is greater
than the federal criteria, which only required you to have 800,000. So for New South Wales nomination, if you want to migrate to Sydney, you must show 1 million in your business turnover. Ví dụ chẳng hạn nếu mà anh chị nào muốn đầu tư vào Sydney chẳng hạn thì cái doanh nghiệp mà anh chị có một hoặc hai doanh nghiệp mà anh chị có phải chứng minh được rằng là cái tổng giá trị doanh thu của hai doanh nghiệp đó ấy, là tối thiểu là 1 triệu đồng. Cái này thì nó được tính trong vòng 2 năm, 2 trong vòng 4 năm tài chính gần nhất tính từ thời hạn nộp hồ sơ. Tức là cái yêu cầu này là nó lớn hơn so với lại yêu cầu của liên bang. Liên bang chỉ yêu cầu có 800 thôi, 800.000 thôi. However, if you want to migrate to regional New South Wales, so any area outside of Sydney, then the business turnover is 500,000, which is the same as the federal criteria. Tuy nhiên ví dụ chẳng hạn như mình không muốn ở Sydney mà mình muốn ở cái vùng phụ cận cũng của bang New South Wales thì yêu cầu của doanh thu ấy chỉ là 500.000 mà thôi, và yêu cầu của doanh thu này thì giống như là yêu cầu doanh thu của bên liên bang. If you want to migrate to Sydney, then your net personal and business assets, so the Department of Immigration and New South Wales will consider your combined income, yours and your spouse's. Your assets need to be at least 1.3 million. Nếu mà ta muốn bây giờ thì tiếp tục đến cái gọi là cái tài sản cá nhân, thì nếu ta muốn đầu tư vào Sydney thì ta sẽ phải chứng minh được rằng cái tài sản mà của hai vợ chồng, tức là ở bên chỗ về di trú và bên tỉnh bang thì người ta tính là khi cái tài sản là tài sản cộng của hai vợ chồng, tức là của mình và của người phối ngẫu, là tổng tài sản cá nhân là 1,3 triệu. However, if you want to migrate to regional New South Wales, then your net personal and business assets can be 800,000, which is in line with the Department of Immigration, the federal criteria. Tuy nhiên nếu như mà ta lại muốn tới các vùng phụ cận của New South Wales mà thôi thì chỉ yêu cầu tổng tài sản cá nhân của hai vợ chồng, tức là của người ứng viên và người phối ngẫu ấy là 800 thôi. Cái này nó cũng tương đương với lại cái yêu cầu của bên chỗ Bộ Di trú. For New South Wales nomination, you have to commit a certain amount of money to the new business or existing business in Australia. If your proposed business is intended to be in Sydney, then you need to invest in at least 500,000 into that new business. Đồng thời là khi mà muốn đạt được cái đề cử của tỉnh bang ấy, của liên bang, của bang đó, thì họ phải chứng minh được, người ứng viên phải chứng minh được là họ sẽ đầu tư vào cái hoặc là doanh nghiệp mà mới hoặc là doanh nghiệp đã có sẵn ở Sydney thì sẽ là 500.000. Người ta phải chứng minh được rằng người ta có cái nhu cầu sẽ đầu tư 500.000 vào một cái doanh nghiệp ở Sydney. If the proposed business is going to be in regional New South Wales, then you need to invest at least 300,000 into that proposed business. Còn nếu như ở các cái vùng phụ cận của New South Wales ấy, thì cái yêu cầu để đầu tư mình phải đảm bảo là mình sẽ đáp ứng được rằng mình sẽ đầu tư cho một doanh nghiệp, có thể là doanh nghiệp mới hoặc là doanh nghiệp đã có sẵn, là 300.000. The business investment must be in property, plant and equipment, inventory or purchase goodwill. Cái tổng giá trị tài sản mà ta đầu tư vào cái doanh nghiệp có thể là nhà cửa, có thể là các cái thiết bị, các cái gọi là tất cả các cái thiết bị đồ dùng, hoặc là tài sản mà gọi là cố định của doanh nghiệp, hoặc là mua hàng hóa chẳng hạn. For example, you might purchase an existing business for $100,000. You then may refurbish the business with new equipment. So you may renovate it and that costs another $50,000. You might buy the building where the actual business is located in. Again, this is all counted towards business investment.
Cái tiền có thể tính ví dụ như thế này, chẳng hạn như là ta mua một cái doanh nghiệp với giá là 100.000, sau đó thì ta sửa sang lại mua đồ mới, chẳng hạn mình sẽ mất khoảng 50.000 đầu tư vào cái sửa sang cho cái doanh nghiệp đó. Hoặc là ta có thể tính là ta mua cả cái tòa nhà mà cái doanh nghiệp mà cái cửa hàng mà ta muốn kinh doanh nó ở đó chẳng hạn. Tất cả những cái tiền như vậy được tính hết là cái tiền đầu tư. Okay, so again, the additional requirements for New South Wales are very similar to the federal criteria in that you have to show a successful business career. You probably will need to show what your proposed business in New South Wales will be, such as providing a business plan. And then you have to show that your funds, so your assets and what you also intend to invest into the business will be readily transferable to Australia within a year of settling within the country. Các cái điều kiện thêm vào của bang ấy thì cũng khá là tương tự so với các cái điều kiện cần có của liên bang. Tức là người ta yêu cầu là mình phải có cái quá trình kinh doanh thành công này, bằng cách là mình đưa ra các cái gọi là gạch đầu dòng về cái tiền sử kinh doanh của mình, đại khái thế, chứng minh được rằng là mình kinh doanh thành công này. Đồng thời là mình đưa ra các cái kế hoạch để mình phát triển kinh doanh, chẳng hạn như là mình vạch cho người ta thấy rằng là mình sẽ kinh doanh trong cái mảng gì, kế hoạch của mình sẽ là như thế nào, chi tiết của mình đề nghị ra là mình sẽ làm như thế nào. Nó có một cái nữa là về cái phần gọi là tiền vốn. Cái tiền vốn ấy thì người ta yêu cầu là mình sẽ phải cung cấp đầy đủ bằng chứng là mình có cái tiền này, cái tiền như thế này, và nó hoàn toàn mình có thể là đưa sang Úc để mình kinh doanh trong vòng cái khoảng 1 năm đầu tiên. Thì tất cả cái tiền mà mình có thể đưa ra để mình kinh doanh và để cho mình sinh sống ở bên đó trong vòng, mình sẽ phải chứng minh là mình sẽ mang được sang đó trong vòng 1 năm. In New South Wales, there is no restriction on the type of business that you can start in Australia. You can start any business provided that that it meets the criteria for New South Wales state nomination. Họ không có cái hạn chế gì hết về cái mặt gọi là thị thực trong cái bang New South Wales hết cả. Người ta không có hạn chế là mình sẽ bắt buộc là phải theo dạng thị thực nào chẳng hạn. Mình cứ chứng minh đầy đủ là mình đáp ứng được các cái yêu cầu của của bang, và mình đáp ứng được rằng là người ta có cái điều kiện để ứng viên để có thể là giới thiệu tỉnh bang đề cử chẳng hạn, thì là mình sẽ được thôi, chứ họ không có cái hạn chế là bắt buộc phải là dạng visa như thế nào. You have two options. You can start a new business in Australia, any business, if you want New South Wales to nominate you, or you can buy an already established business in New South Wales. Họ có thể cho mình là lập cái doanh nghiệp mới hoàn toàn, bất kỳ một cái doanh nghiệp gì ở cái dạng gọi là doanh nghiệp mới hoàn toàn ở New South Wales, hoặc là mình có thể là mua một cái doanh nghiệp mà đã vận hành rồi ở New South Wales cũng được. Okay, so this is the Victoria eligibility criteria. Now, with the Victoria eligibility criteria, you need at least 80 points instead of 65 points. So this is higher. The threshold is a bit higher for Victoria. Còn đây là các cái điều kiện cơ bản của bang Victoria. Victoria thì nó có một cái điều kiện hơi khác so với lại bên chỗ liên bang, tức là về mặt điểm thì điểm để mà đạt được ở Victoria là phải là 80 điểm, so với lại 65 điểm của liên bang thì ở bên Victoria là nó cao hơn. There is also some restrictions on the types of business that you can start. Mostly any commercial business is acceptable, but you cannot start a business where it's involved in small-scale property development, small-scale freight forwarding and warehousing, commodity and scrap metal export, or any business that involves passive investment. Về các cái gọi là hoạt động kinh doanh thì ở bên Victoria họ cũng có cái hạn chế. Ví dụ chẳng hạn như là các cái doanh nghiệp mà đầy đủ yêu cầu ấy thì nó sẽ bao gồm những cái doanh nghiệp khác không bao gồm những cái doanh nghiệp, ví dụ chẳng hạn như là các cái hoạt động về phát triển về lĩnh vực tài sản chẳng hạn, các cái hoạt động về vận chuyển chẳng hạn, hay là làm về nhà gọi là bán buôn ấy, hoặc là về mặt làm các cái gọi là xuất nhập khẩu
xuất nhập khẩu cái phế thải, các cái kim loại phế thải chẳng hạn, hoặc là các cái doanh nghiệp về đầu tư thụ động, thì những cái doanh nghiệp đó là những cái doanh nghiệp không được phép. If you intend to start an export business in Australia, such as a business that then exports Australian goods outside of the country, you have to show how that business will benefit Australia, that it will create Australian jobs, and that essentially it's a good thing for those Australian goods to go outside of the country. Ví dụ chẳng hạn như là mình muốn lập một cái doanh nghiệp có liên quan đến cái gọi là xuất nhập khẩu, thì mình phải chứng minh được rằng là cái hoạt động xuất nhập khẩu của mình ấy, tức là buôn bán giao thương ra ngoài Australia chẳng hạn, thì mình phải chứng minh được rằng cái hoạt động xuất nhập khẩu của mình ấy là nó có lợi ích cho Australia, nó tạo ra được cái doanh nghiệp, nó tạo ra được cái công việc nào đó, nó tạo ra được cái giá trị, tạo ra được việc làm, cũng đồng thời là nó cũng tạo ra được các cái lợi ích về mặt kinh tế cho doanh nghiệp ở trong nước như vậy. So you have to show that you have sufficient funds available to settle in Victoria. So it needs to be at least 400,000, and at least 200,000 of that 400,000 has to be available for the actual business activity. Có một số cái điều kiện chẳng hạn như là về mặt vốn ấy, vốn thì nó phải có đầy đủ cái yêu cầu. Ở bên Victoria họ yêu cầu rằng là mình phải có tối thiểu là 400.000 sẵn sàng để mình có thể chuyển sang, để mình có thể là duy trì hoạt động kinh doanh, và 200.000 trong số 400.000 đó, ít nhất là 200.000 đó thì phải sẵn sàng để cho các cái hoạt động về mặt gọi là định hình cái hoạt động kinh doanh của mình. You need to show that you'll be willing to employ at least one Australian person within your business, your proposed business in Australia. Ta phải chứng minh được rằng là ta sẽ có ít nhất là một người Australia tham gia vào cái hoạt động kinh doanh của mình. Okay, so in terms of the business turnover, it will be the same as the Department of Immigration criteria, which is a turnover at least 500,000. The net personal and business assets also has to be a minimum of 800,000. So it's in line with the federal criteria for Victoria nomination. Các cái yêu cầu khác về mặt gọi là doanh thu của doanh nghiệp để mà nộp vào Victoria thì nó cũng tương tự giống như là bên chỗ yêu cầu của liên bang. Tức là về mặt doanh thu thì là phải là 500.000, doanh thu thì phải là 500.000, còn cái tài sản cố định, tài sản ròng của doanh nghiệp thì phải là 800.000. Nó cũng tương tự giống như là với bên chỗ liên bang, yêu cầu của liên bang. What's really important to understand is that, what's really important to understand with Victoria and New South Wales state nomination is that if you are approved for either of those states, then you are essentially promising to live in that state for a certain period of time. Một cái đặc điểm chung của hai tỉnh, của cả New South Wales lẫn Victoria, là khi mà ta đã được xác nhận rằng là ta đáp ứng đủ có cái điều kiện của tỉnh, đồng thời là ta cũng có cái gọi là ứng viên của tỉnh á, thì ta sẽ phải chứng minh được rằng ta có cái mục đích là ta sẽ sống ở cái tỉnh đó để kinh doanh đấy, thì ta sẽ sống ở tỉnh đó trong vòng khoảng bao nhiêu lâu đó. So if you are granted the business visa with New South Wales state nomination, and you decide, okay, I don't want to live in New South Wales, I want to go live in Victoria, then you're not allowed to do that. You need to go and live in New South Wales because that is the state that nominated you. Ví dụ chẳng hạn như là ta có cái chấp thuận của tỉnh bang New South Wales để ta sống ở đó chẳng hạn, để ta làm kinh doanh ở đó chẳng hạn, ta sẽ được chấp nhận và đã làm kinh doanh ở đó. Sau một thời gian sống ở New South Wales, anh chị cảm thấy rằng tôi không thích sống ở đây, tôi thích sống ở Victoria cơ, tôi muốn đi Victoria cơ, thì mình không được phép làm như vậy, tại vì là họ không cho phép mình được đi chuyển đi chỗ khác, họ bắt buộc mình là phải sống tại cái tỉnh mà họ đã đề cử mình. So we do have the eligibility criteria for the other states in this slide, but we just don't have time to go through them today, but they are there, and Elise
or Jenny can speak to you about those requirements at a later time. Còn các cái tỉnh bang khác thì tôi cũng có, tất cả mọi cái thì nó đều thể hiện ở trong cái bản trình chiếu này hết. Tuy nhiên là ta không có đủ thời gian để ta làm ấy. Nếu mà anh chị có câu hỏi gì thì là chị Jenny hoặc là tôi có thể nói qua một chút ở trong cái hồ sơ họ đã có sẵn, thì tôi có thể giúp anh chị tìm hiểu thêm về những cái yêu cầu của mình nếu như có ạ. Or I'm happy to discuss that with you. We do offer free consultations. Dạ. Hoặc là bản thân luật sư bản thân tôi thì cũng có thể là giúp anh chị được, bởi vì chúng tôi có cung cấp các cái gọi là tư vấn miễn phí. Okay, so how much does it cost? And the cost refers to the government fees for the visa applications. Dạ. Vậy thì cái phần này là nó tốn bao nhiêu tiền, tức là cái xin thị thực như này nó tốn bao nhiêu tiền, thì ta nói rằng là các cái gọi là các cái chi phí của cái phần thị thực của bên chỗ di trú của liên bang. So for the primary applicant, who is the main applicant, the government fee will be $5,375. For a secondary applicant, such as the spouse or the partner, it will be $2,685. And for any additional applicant under 18, so your children, will attract the fee of $1,345. Vậy để nộp hồ sơ thì bên chỗ liên bang, cái phần di trú của họ thì họ sẽ tính là cái hồ sơ của mình là bao nhiêu tiền. Để nộp cái hồ sơ xin thị thực cho kinh doanh như thế này thì cái người đứng đơn chính sẽ là phải nộp là 5.375 đồng. Người đứng đơn thứ hai, tức là vợ hoặc là chồng đấy, là người phối ngẫu đấy, thì sẽ là 2.685 đồng. Còn người bất cứ con cái kèm theo trẻ em dưới 18 tuổi thì sẽ là 1.345 đồng. Now, if the primary applicant and the secondary applicant can't establish functional English, that's okay, but you just need to pay extra money, that's all. So the primary applicant will have to pay close to $10,000, and then the secondary applicant will have to pay close to $5,000. Nếu như mà người đứng đơn chính và người đứng đơn thứ hai là không có đủ tiếng Anh thông thường, giao tiếp thông thường chẳng hạn, thì không có vấn đề gì cả, chỉ phải nộp thêm cái khoản tiền này thôi. Với người đứng đơn chính thì là sẽ nộp đại khái là gần 10.000 như vậy, nếu như không có điểm tiếng Anh, không có tiếng Anh giao tiếp cơ bản. Và người đứng đơn thứ hai, người đứng đơn phụ đấy, thì vợ hoặc chồng đó thì sẽ là tầm khoảng độ gần 5.000 như vậy. So your other costs will include your state nomination application, and this varies depending on state to state, as they will charge different costs. But you're looking at approximately $1,000 for the state nomination application. This is the fee that you pay to the state government agency to process your nomination application. Các cái phí này thì có bao gồm những cái phần chẳng hạn có bao gồm những cái phần khác, ví dụ chẳng hạn như là cái phần gọi là về mặt tỉnh bang, về mặt bang thì cái chi phí, cái phí mà người ta đề cử mình á thì nó sẽ khoảng độ ngần này, tức là khoảng độ 1.000. Thực ra nó tùy từng bang, mỗi một bang thì người ta sẽ tính theo cái kiểu khác nhau, nhưng mà cái phí này là để trả cho cái bên chỗ cái cơ quan xử lý về phần đề cử này để người ta có thể đề cử mình. Now, the other costs, if they're necessary, such as a business plan or audit reports, we can help you to organize, and this will just vary depending on what's required in the business plan and what's required in the audit report. So I'm not able to give you an estimate. Any documents that, sorry, Elise, I'll let you translate that. Thank you. Hoặc là các cái chi phí cho các cái phần khác, chẳng hạn như là các chi phí cho cái phần gọi là kế hoạch kinh doanh chẳng hạn, nếu yêu cầu chẳng hạn, cái gọi là chi phí cho cái việc gọi là sửa báo cáo chẳng hạn, chi phí cho giấy tờ, các cái chi phí khác. Các cái chi phí khác thì được chi nó tùy vào từng cái yêu cầu của các cái loại giấy tờ. Tôi thì không thể nói cụ thể được bởi vì là nó khác nhau, vì thế cho nên là nó tùy vào từng giấy tờ thì nó sẽ có những cái chi phí nhất định.
If you need any documents translated, then you'll need to pay for the cost of translation as well. Again, that will be depending on how many documents need to be translated. Ví dụ chẳng hạn như mình cần các giấy tờ mà về dịch thuật chẳng hạn, thì mình sẽ phải trả tiền chi phí dịch thuật. Cái này nó tùy vào là mình có bao nhiêu giấy tờ. Cái này thì tôi không có rõ lắm, cho nên nó sẽ tùy vào từng loại giấy tờ, rồi mình cần bao nhiêu giấy tờ thì mình sẽ chi trả cho nó phù hợp với các cái giấy tờ mà mình cần để mình dịch. And everyone in the application will need to obtain police reports and undergo health examinations as well. Tất cả những người nộp hồ sơ trong hồ sơ ấy là cần phải có giấy tờ chứng minh về mặt gọi là lý lịch tư pháp ấy, của từng người trong cái hồ sơ đó, đồng thời là giấy khám sức khỏe của từng người trong hồ sơ đó nữa. So that brings us to the end of the presentation. Does anyone have any questions? Như vậy là ta đã đi đến phần cuối của cái buổi hội thảo ngày hôm nay. Vậy thì không biết là có ai hiện nay thì có anh chị nào có câu hỏi gì không ạ? Mình không có câu hỏi gì. Nếu mà có câu hỏi thì mình sẽ email chị Jenny. Right now I don't have any questions. If I do, then I will ask Jenny. Not a problem. Dạ, không sao ạ. Mình cảm ơn. Thank you. Chắc cũng trễ rồi á. Mình cảm ơn mọi người ha. Nếu mà có câu hỏi nào thì cứ email cho Thị, thì Thị sẽ chuyển cho luật sư để luật sư giải đáp. So Jenny will answer the questions. If anybody has any question, they can just ask her directly. It's quite Not a kind of problem. late now. Dạ, không sao đâu. Great. I understand. Okay. So Thank you. thank you, Jean. Thank you so much for your time. Thank you, everyone, and speak to you another time. Dạ, rất là cảm ơn sự có mặt của tất cả mọi người ạ, và hy vọng là sẽ được gặp mọi người sau ạ. Thank you. Cảm ơn nhé. Thank you. Bye bye. Thank you.